Cách đây không lâu thì trên mạng xã hội cũng rất là xôn xao về câu nói của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính. Tại sao giá nhà chung cư cứ cao và cao mãi, vượt quá tầm với của những người mong muốn thực sự sở hữu những căn nhà của mình? Giá nhà tăng nhưng ngược lại cái thu nhập của người dân tăng chưa tương xứng với lại cái giá bất động sản tăng. Thì việc đầu tiên là phải tăng lượng cung. Một cái quy hoạch khả thi tức là nó phải đạt được một yếu tố. Thứ nhất đó là chính phủ làm được. Việc thứ hai là sẽ là các nhà phát triển trong nước và ngoài nước làm được. Và sau đó là người dân làm được. Nút thắt lớn nhất của quy hoạch đô thị tại Việt Nam là gì? Xin chào mừng quý vị khán giả đến với mini series lãnh đạo kiến tạo trên podcast Business Insights của kênh Việt Success. Đây là chuỗi nội dung mà chúng tôi sẽ trò chuyện với các nhà lãnh đạo tiên phong trong hành trình phát triển doanh nghiệp nhằm kiến tạo những giá trị bền vững cho tổ chức và xã hội. Tôi là Quốc Khánh, host của chương trình. Và khách mời của tôi ngày hôm nay là một nhân vật có hơn 30 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực bất động sản. Anh cũng là một trong những người đầu tiên có một cái tư duy về phát triển đô thị tích hợp tại Việt Nam. Và hy vọng là qua cuộc trò chuyện ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về tầm nhìn và tư duy về quy hoạch phát triển đô thị theo hướng phát triển an sinh xã hội cũng như là kinh tế bền vững qua những cái bài học và kinh nghiệm của một trong những tập đoàn bất động sản hàng đầu Việt Nam, đó là tập đoàn Nam Long. Xin được hân hạnh giới thiệu với khách mời của ngày hôm nay, đó là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm nhà sáng lập của tập đoàn Nam Long, anh Nguyễn Xuân Quang. Dạ, em chào anh Quang. Xin chào. Rất cảm ơn anh đã dành thời gian đến với chương trình. Khi gặp anh Quang thì em nhớ ngay đến một cái câu hỏi liên quan đến giá nhà. Bởi vì cách đây không lâu thì trên mạng xã hội cũng rất là xôn xao về câu nói của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính. Ông đặt ra câu hỏi là phải giải đáp cái câu hỏi tại sao giá nhà chung cư cứ cao và cao mãi, vượt quá tầm với của những người mong muốn thực sự sở hữu những căn nhà của mình. Ở góc độ là một người có nhiều năm kinh nghiệm trong lĩnh vực bất động sản thì anh Quang sẽ trả lời câu hỏi này như thế nào? Đề tài về cái giá nhà xã hội, giá nhà mà coi như là để mà tăng cao và vượt cái sức mua của thị trường. Tức là hiện nay nó có một cái hiện tượng là giá nhà tăng nhưng ngược lại cái thu nhập của người dân tăng chưa tương xứng với lại cái giá bất động sản tăng. Thế thì nhìn từ phía gọi là một cái nhà phát triển bất động sản thì tôi có thể chia sẻ như thế này. Việc mà giá thì nó là liên quan đến cung và cầu. Thì việc đầu tiên là phải tăng lượng cung. Tăng lượng cung thì có các giải pháp. Giải pháp một đó là về công tác quy hoạch. Phải mở rộng các vùng phát triển trên các vành đai 3, vành đai 4 và nhiều đô thị mới. Từ các cái đô thị mới đấy sẽ cung cấp được rất nhiều sản phẩm cho thị trường. Giải pháp 2 trong cũng tăng nguồn cung đó là các cái chương trình nhà ở xã hội và nhà ở giá rẻ. Thế thì khi chúng ta đưa được cái chương trình nhà ở xã hội và nhà ở giá rẻ số lượng lớn ra thị trường thì tạo lên một cái sự gọi là sự lựa chọn của thị trường. Cái nhà ở giá thương mại quá cao mà ngược lại cái nhà xã hội là quá thấp. Một cái khoảng gap đó là cái khoảng để mà cân hòa được. Yeah. Và khi nhà ở xã hội càng nhiều và nhà ở thương mại giá rẻ càng nhiều thì lập tức cái giá nhà thương mại nó phải buộc phải xuống. Đấy là sự lựa chọn của thị trường. Việc thứ ba là để mà muốn giảm cái gọi là giá nhà thì nó dựa trên cái kế hoạch giá thành. Kế hoạch giá thành thì nó dựa trên các cái thông số là thứ nhất là chi phí đất, chi phí tiền sử dụng đất, chi phí xây dựng và cũng như là cái chi phí tài chính. Trong quá khứ thì tôi nhìn thấy là cái chi phí tài chính là một khoản chi phí rất lớn và chúng ta đã là mà nhà nước có hoàn toàn có thể là tác động được là làm sao rút ngắn được các cái quy trình đầu tư và phát triển dự án, cấp phép xây dựng là một là giải pháp để mà rút ngắn thời gian thì chi phí tài chính sẽ giảm. Cái thứ hai là liên quan đến đền bù cũng như là tiền sử dụng đất thì nhà nước có một cái cân bằng ở đấy, điều tiết phù hợp thì lập tức là giá nhà sẽ xuống. Thì đây là tôi muốn chia sẻ về các giải pháp như thế. Như vậy thì có hai vấn đề là liên quan tới quy hoạch đô thị và cả câu chuyện về giá thành.
Về câu chuyện của quy hoạch đô thị thì anh Quang có nói là phải tăng cái nguồn cung. Thì ở đây cái vấn đề nút thắt lớn nhất của quy hoạch đô thị tại Việt Nam là gì? Nút thắt đô thị của Việt Nam thì các bạn hình dung được là các cái thành phố lớn của Việt Nam trong lịch sử hàng trăm năm trước, Hà Nội là cả hàng ngàn năm trước, cho đến thành phố Hồ Chí Minh hàng trăm năm trước, thì nó là hình thành do các cái vua chúa ngày xưa xây dựng như là một cái pháo đài. Đến năm khoảng khi Pháp đô hộ Việt Nam, cách đây 100 năm, thì họ có các quy hoạch của người Pháp. Nhưng các đô thị đấy cũng quy hoạch là dưới 1 triệu dân. Nhưng đến bây giờ thì thành phố Hồ Chí Minh là một ví dụ. Sau năm 1975 thì nó đã là 2,5 triệu dân. Và ngày hôm nay mà thành phố Hồ Chí Minh đã lên đến 14 triệu dân. Vùng thành phố Hồ Chí Minh lên đến là 18 triệu dân. Thì đấy là một cái sự tăng trưởng dân số rất là lớn trong quá trình đô thị hóa. Và đấy là một bài toán thách thức cho công tác quy hoạch. Vừa là một cái khó khăn và vừa là thách thức. Thế thì việc mà tìm được giải pháp quy hoạch mới để đáp ứng được cái tăng trưởng nhanh như thế, vừa kinh tế xã hội vừa đô thị, thì đấy là một bài toán khó. Khác với là các nước trên thế giới, một số thành phố đáng sống trên thế giới chẳng hạn như là Singapore, như là Melbourne hay là như là Vancouver, thì nó đều được quy hoạch một cách hoàn chỉnh ngay từ đầu. Nó đã lường đến cái sự tăng trưởng của các thành phố đó 50 năm và xa hơn. Sau đó họ đã lường hết tất cả những cái tăng trưởng đấy. Còn chúng ta là phát triển theo vết dầu loang. Do đó cái việc mà làm quy hoạch và cho phù hợp như hiện nay thì đấy là một thách thức của Việt Nam trong quá trình phát triển các cái quy hoạch các thành phố lớn. Khi mà mình đã không có một cái sự quy hoạch ngay từ đầu thì bây giờ mình đang đi cố gắng điều chỉnh sẽ rất là khó. Không rõ là với những kinh nghiệm của anh Quang khi mà mình đi nhiều nước hoặc là tham khảo các mô hình của quốc tế thì có cái bài học nào mà mình có thể tham khảo để áp dụng cho cái việc mà quá trình quy hoạch lại cái đô thị tại Việt Nam hay không, từ những cái bài học của các quốc gia lân cận? Bài học mà nếu mà gọi là chia sẻ cái trải nghiệm của mình thì cái thứ nhất là mình nhìn thấy đầu tiên là muốn quy hoạch tốt thì đầu tiên là các lãnh đạo có tầm. Ví dụ như là ông Lý Quang Diệu là ông sẽ là người hoạch định cái quy hoạch thành phố Singapore. Các thị trưởng của các cái thành phố mà là nổi tiếng trên thế giới đấy thì họ đã phải có những cái tầm nhìn xa để mà hoạch định các cái đô thị như là Vancouver hay là Melbourne. Và đi kèm với đấy là phải thuê các cái nhà tư vấn, những nhà cố vấn, những nhà phản biện để mà có các cái phương án quy hoạch vừa khoa học vừa chuyên nghiệp. Và quan trọng nữa đó là cái gọi là trong quá trình thực thi nó thì nó phải có tính khả thi. Các quy hoạch mà muốn thành công thì nó phải khả thi. Cũng như nó phải đạt được một cái là cái tính kỷ luật và tính gọi là nhất quán và tương thích cho tương lai. Thì đấy là những yếu tố để có thể quy hoạch tốt cho các cái thành phố mới của Việt Nam. Thành phố mới cũng như là quy hoạch lại những cái thành phố cũ. Vậy thì vai trò của nhà phát triển bất động sản sẽ đóng góp như thế nào trong cái bức tranh về quy hoạch như thế này? Các nhà phát triển bất động sản thì nó nằm trong cái mà tôi vừa nói là cái tính khả thi của quy hoạch. Một cái quy hoạch khả thi tức là nó phải đạt được mấy yếu tố. Thứ nhất đó là chính phủ làm được. Việc thứ hai là sẽ là các doanh nhân, các nhà phát triển trong nước và ngoài nước làm được. Và sau đó là người dân là làm được. Thì như vậy nếu đạt được 3 yếu tố khả thi đấy thì chúng ta sẽ hiện thực hóa được đô thị. Và trong đó các nhà phát triển bất động sản là cái nằm ở giữa. Trên các cái là chính phủ quy hoạch và người hiện thực hóa thì những cái mà gọi là common infrastructure là những cái hạ tầng cơ bản thì nhà nước sẽ làm. Nhưng đến những cái gọi là những khu đô thị thì là do phát triển của các nhà phát triển bất động sản. Thì đấy là vai trò của các nhà phát triển bất động sản thực thi các cái đô thị vệ tinh để mà hiện thực hóa được cái quy hoạch đấy. Như anh nói là các nhà phát triển bất động sản sẽ quy hoạch, cũng tham gia vào quá trình quy hoạch.
nhưng mà cũng phải dựa trên cái nền của quy hoạch cơ bản của chính phủ. Nhưng mà cái nền quy hoạch cơ bản thì lại đang còn nhiều điểm chưa được hoàn thiện. Thì ở góc độ nhà phát triển bất động sản thì mình có thể làm gì để phần nào đó thay đổi cái bức tranh đó, hoặc là trong quá trình mà mình quy hoạch như vậy thì mình sẽ gặp những cái thử thách như thế nào, bởi vì những cái quy hoạch ban đầu nó chưa được hoàn thiện. Thực ra thì nó cũng trở lại một cái đề tài là quả trứng và con gà. Bắt đầu từ quả trứng con gà. Cái quy hoạch mà gọi là hoàn chỉnh thì chúng ta đang từng bước làm. Việt Nam hơi khác với thế giới. Thế giới là nó đã, một số thành phố nó đã sẵn sàng. Còn mình hiện nay đang là một quá trình phát triển. Tất nhiên những cái mà nhà phát triển bất động sản tại trong nước và nước ngoài hiện nay vẫn phải tuân thủ các cái quy hoạch của chính phủ hiện nay. Trong các cái quy hoạch hiện hữu thì mình sẽ làm gọi là gì? Tốt nhất theo các cái thông số quy hoạch mà nhà nước cho phép. Vừa là tốt nhất cho quy hoạch mà vừa tốt nhất theo các cái đô thị mới, theo chuẩn mực của các nhà phát triển bất động sản. Và cũng như là kỳ vọng của là khách hàng tương lai. Còn về xét về mặt mà coi như là đóng góp cho các quy hoạch cho nó tốt hơn, thì đây cũng là một cái mà tôi cho rằng đây cũng là vấn đề là đặt ra câu hỏi là các nhà phát triển bất động sản nên là những bộ phận phản biện, tham gia phản biện, tham gia tư vấn cho các cái quá trình phát triển các khu đô thị cũng như phát triển các cái quy hoạch của chính phủ. Thì đây các nhà phát triển, đặc biệt là các nhà phát triển quốc tế thì họ có rất nhiều kinh nghiệm. Chẳng hạn như để phát triển một cái Thủ Thiêm thì thực ra thế giới nó làm rất nhiều rồi. Phố Đông rồi ở các rất nhiều thành phố khác đã làm. Thì các nhà phát triển đấy có thể góp ý cho thành phố để làm sao rút ngắn được những cái lỗi không cần thiết xảy ra. Từ phía anh Quang thì một cái phản biện mà anh trăn trở nhất là muốn đóng góp là gì? Thì tôi vẫn cho rằng là một cái đóng góp cho một cái trong công tác quy hoạch. Thì đầu tiên là cái mà các quy hoạch của Việt Nam chúng ta là nên nhìn ở cái tầm đấy, nha, cái tầm. Tức là cái tầm nó nói đến một cái khái niệm là xưa nay chúng ta hay làm gọi là quy hoạch theo các cái ranh giới hành chính. Nhưng thực ra nếu nói quy hoạch mà muốn cho nó hiệu quả cho quốc gia và cho vùng thì phải có một cái quy hoạch mang tính tầm của vùng, khu vực và thậm chí là lãnh thổ quốc gia. Thực ra trong cái ngành quy hoạch nó có cái ngành đấy. Ở các cái châu Âu chẳng hạn như thế, một cái sân bay của là Amsterdam nó phục vụ là bao nhiêu quốc gia chứ không phải chỉ phục vụ cho Hà Lan. Tức là một cái cảng Rotterdam nó phục vụ cho biết bao nhiêu cái gọi là thành phố ở xung quanh đấy, kể cả trong Hà Lan và ở các nước khu vực. Thế thì như vậy thì khi mà mình làm các công tác quy hoạch thì chúng ta sẽ phải nhìn đến cái quy hoạch vùng, quy hoạch lãnh thổ nhiều hơn. Và cái thứ hai, đối với Việt Nam thì nên xác định được cái tính gọi là tính khả thi. Khả thi tức là về tài chính, về nguồn lực, về đối tác, tất cả mọi thứ để làm sao các quy hoạch đấy nó phải có tính khả thi. Bởi vì khi nó không có tính khả thi thì lập tức là không thể hiện thực hóa được các quy hoạch đấy. Tức là bài toán kinh tế phải đi song song với bài toán của quy hoạch. Cái điều gì nó tác động đến cái tính khả thi ở Việt Nam? Tính khả thi thì bạn có thể hình dung được là thế này thôi. Tính khả thi nó lệ thuộc vào thị trường, nó lệ thuộc vào sức mua, lệ thuộc vào thu nhập của người dân và khả năng đầu tư của chính phủ. Những cái hệ thống public là transportation hay là các cái giá thành của các khu đô thị, nếu quá cao thì nó vượt cái sức mua của thị trường. Ngược lại quá thấp thì lại là coi như là ra những khu gọi là ổ chuột, không đạt chuẩn. Thế thì những cái vấn đề của các đô thị là phải có tính phù hợp với thị trường và phải có tương thích theo cho tương lai. Thì đấy là một cái mà tôi nghĩ là cần phải cân nhắc trong quá trình mà quy hoạch. Trên cái quá trình mà có thể kéo cái giá nhà xuống phù hợp với lại cái khả năng của thị trường nữa. Thì như lúc nãy từ đầu anh có nói là do nhiều yếu tố tác động đến giá nhà cao, quy hoạch đô thị rồi cả vấn đề giá thành. Ở đây nó là một cái bài toán mà cần nhiều yếu tố để giải cái bài toán này. Nhưng nếu từ vai trò của nhà phát triển bất động sản thì liệu mình có thể làm gì để kéo giá nhà xuống?
Thứ nhất, ta đang nói đến khi ta quy hoạch mà mở rộng rất nhiều cái vùng đất phát triển mới cho các khu nhà ở thì lập tức là lượng hàng đã tăng lên. Cái thứ hai, trong các cái khu quy hoạch đấy nên có những khu phát triển cho cái nhà ở xã hội, quy hoạch cho nhà phát triển nhà xã hội, phát triển cho cái nhà ở vừa túi tiền. Bởi vì sao? Với những cái mà nhà ở xã hội, nhà ở vừa túi tiền thì cái tiêu chuẩn quy hoạch nó phải khác với lại các cái sản phẩm luxury. Tức là nó về cái gọi là hệ số sử dụng đất, về các cái mật độ xây dựng, về các cái tỷ lệ, các tiêu chuẩn cây xanh, bãi đậu xe, nó phải tương ứng với lại cái khả năng thu nhập của người dân. Thì thiết kế mà muốn làm rẻ được thì nó phải bắt đầu từ quy hoạch, sau đó mới đến công trình, sau đó mới đến là cái khả năng xây dựng. Thì đấy là để giảm giá thành được. Yeah. Việc tốc độ đô thị hóa ngày càng cao và cái mật độ dân số tại các thành phố lớn cũng rất là dày đặc như vậy, thì ở góc độ nhà phát triển bất động sản thì mình sẽ có cái chiến lược như thế nào để giải quyết cái bài toán này, để đưa ra thêm những cái sản phẩm mà có thể đáp ứng được cái nhu cầu cũng như là cái tốc độ đô thị hóa đang tăng cao như vậy? Trong quá trình mà đô thị hóa mà tăng cao của Việt Nam như hiện nay, nó cũng là một chuyện của cả thế giới thôi. Thì bài học trên thế giới đó là các nhà phát triển sẽ phát triển không chỉ là phát triển ở trung tâm mà phát triển các cái đô thị vệ tinh và các khu đô thị mới. Thì bằng con cách đấy thì nó chia sẻ được áp lực của hạ tầng, áp lực của là xã hội. Đồng thời khi anh phát triển các cái vùng mới đấy thì anh mới có được cái gọi là gì? Cái thứ nhất đó là anh có thể tạo lên được, đầu tiên là cái vấn đề giá đền bù cũng như là giá thành xây dựng sẽ giảm. Và thứ hai, anh lại được lợi thế là anh là một cái tờ giấy trắng, anh có thể vẽ lên đấy được theo như mình mong muốn. Tức là mình có thể tạo lên được những đô thị mà đáng sống bằng cái năng lực về quy hoạch, bằng năng lực phát triển. Thì đấy là lợi thế khi mà các nhà phát triển gặp cái hoàn cảnh như bạn vừa nói. Yeah. Thị trường Việt Nam thì nó thật có thể nói rằng là nó không giống ai. Do đó là một bài học đầu tiên rằng là mình phải rất là địa phương hóa những cái tính toán của mình. Cái khẩu vị của người mua nhà của Việt Nam nó đã thay đổi như thế nào? Anh Quang xuất thân là một nhân là kiến trúc sư, là một người làm quy hoạch trước đây, và bây giờ là anh là nhà phát triển bất động sản. Thì giữa lý thuyết quy hoạch và thực tế thị trường thì anh cảm thấy nó có sự tương quan như thế nào? Thực tế thì tôi nghĩ rằng là sách vở nó bắt đầu từ thực tiễn. Cái việc mà quy hoạch nếu chỉ nhìn trên sách vở mà không nhìn thực tiễn thì nó đến một ngày nào đó nó xa rời thực tiễn và nó sẽ không đáp ứng được cái nhu cầu của tương lai. Do đó về mặt nguyên tắc là nên đi song song giữa cái mà gọi là lý thuyết và cái thực tiễn, cũng như là nên có một bộ phận làm cái công tác nghiên cứu tương lai. Tôi còn nhớ năm khoảng 1991, tức là tôi sang Singapore khoảng năm 1991. Thì đến năm 1995 thì tôi vào HDB, nó đã có một trung tâm nghiên cứu 20 năm sau người Singapore sẽ sống như thế nào. Tức là cái công tác R&D nó rất quan trọng để mà có thể đặt bài toán thiết kế cho tương lai để đưa vào quy hoạch để có thể là đáp ứng được tương lai. Thì đấy tôi nghĩ rằng đây là cái cũng là một cái gợi ý cho các nhà phát triển của quy hoạch của Việt Nam. Cụ thể thì có những cái cách làm nào mà từ một thị trường quốc tế mà anh Quang đã áp dụng cho Nam Long tại thị trường Việt Nam hay không? Thực sự thì các công tác quy hoạch tất cả mọi thứ thì Nam Long làm việc khá đơn giản này thôi. Cái thứ nhất, động tác đầu tiên là phải làm cái research cái đã. Research tức là không có nghĩa là phải đọc trong sách báo đâu. Research có nghĩa là mình phải đi tham quan các đô thị, các cái thành phố mà đến thế giới đang thành công. Nhưng mà không phải là mình copy ngay được, mà nên xem là cái nào nó phù hợp với lại Việt Nam, phù hợp với kinh tế Việt Nam, phù hợp với địa lý Việt Nam, phù hợp với lại con người Việt Nam. Sau trên tất cả cái đấy thì mình mới đầu là đặt ra được các cái nhiệm vụ để có thể mời những chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực mình mong muốn đấy, để có thể có những phương án thiết kế hợp lý nhất, vừa là lấy được cái tinh hoa của quốc tế, nhưng mà vừa là phải đặt phù hợp với kinh tế Việt Nam cũng như là văn hóa Việt Nam. Thì đấy là cái cách tiếp cận của Nam Long.
Nhưng cụ thể thì cái gì là sẽ phù hợp và cái gì sẽ không phù hợp? Ví dụ như thế này thôi, khi tôi nghiên cứu cái vấn đề condominium của là Singapore, thì condominium thì là bạn có tưởng tượng là khi mà tôi sang đấy vào những thập niên 2000 thì riêng cái phí maintenance một tháng của nó đã lên đến $600 một cái căn hộ, là phí thôi nhá. Yeah. Còn một căn hộ bán bao nhiêu là mấy trăm ngàn đô la, $1 triệu là một chuyện. Nếu so với lương của Việt Nam lúc đó thì không cách đây hơn gần 30 năm $600 yeah. Sau đó khi tôi nghiên cứu cái condominium, tôi chỉ lấy cái tinh hoa của condominium thôi, nhưng tôi phải nghiên cứu sang được các cái mà là mô hình studio của Thái Lan, phải nghiên cứu sang cả cái mô hình của cái mà share facility của là Malaysia, thì mới có thể tìm thấy được một cái gì đấy nó phù hợp với Việt Nam để có thể thực thi được. Còn những cái mà không phù hợp là phải liên quan tới quản lý phí, giá quá cao. Thì cái đấy có thể là để dành cho những cái dự án là luxury tương lai. Khi mình mà phát triển, bởi vì sao? Trên cái tháp thu nhập của người dân thì 5% nó có thể đáp ứng được cái luxury, nhưng 60% thì nó chỉ đáp ứng được cái affordable. Sau đó phải tìm kiếm các cái cách thiết kế làm sao để đáp ứng được số đông của người Việt Nam. Bởi vì bạn biết thừa là cái thu nhập của Việt Nam hiện nay trên gọi là cá nhân không hề cao trên thế giới. Yeah. Đó là lý do tại sao mà anh chọn affordable để gọi là cái điểm khởi đầu cho 55, đúng không? Nó là không phải là Việt Nam mà các nước đang phát triển đều gặp tình trạng tương tự. Yeah. Khi mình lựa chọn cái hướng đi affordable, giá thành phù hợp với cái khả năng đó, thì cái hướng đi đó thời gian đầu mình sẽ gặp phải những thử thách gì? Thực ra thì các cái chương trình affordable hiện là của Nam Long á, là nó rất thành công. Gần như những người dân mà đã từng sống ở các dự án Nam Long thì họ đều thỏa mãn. Chỉ là có vấn đề của ta là gì, phải làm sao nhanh hơn và nhiều hơn nữa thôi. Tức là làm sao để mà coi như là các quỹ đất phải là nhanh hơn để phát triển các chương trình đấy, và được phát triển được nhiều dự án hơn nữa, thì cái đấy sẽ tốt hơn. Cái chữ affordable nên được hiểu đúng về bản chất như thế nào ở Việt Nam? Affordable thì cái định nghĩa này thì nó khá là thế nào cho đúng. Ở Nam Long thì tụi tôi có cái slogan là nhà vừa túi tiền, hoặc là cái từ là mái ấm trong tầm tay. Bản chất đó là gì? Là cái sản phẩm đó nó phù hợp với cái thu nhập của bạn. Ví dụ như là bạn được hàng tháng bạn dùng khoảng, trong gia đình của bạn dùng 30% quỹ lương để mà có thể thanh toán trả góp được cái sản phẩm đấy, là gọi là affordable. Thế thì ở trên thế giới thì nhiều lúc nó sẽ định nghĩa như là nhà ở xã hội. Nhưng mà thực ra thì affordable nó là hiểu là mỗi cái thành phần cư dân, từ người lao động cho đến những nhà manager, cho đến các nhà quản lý hoặc là thậm chí các chuyên gia, thì tùy theo mức thu nhập của bạn sẽ có một cái sản phẩm affordable với bạn. Theo từng phân khúc sẽ có một sản phẩm affordable. Nam Long vừa có eHome, vừa có eHome S, nhưng lại vừa có Flora và vừa có Valora. eHome S thì phục vụ cho cái tầng lớp mà gọi là các nhà supervisor trở xuống, hoặc là những người lao động, nhân viên văn phòng. Nhưng mà lên đến các nhà quản lý thì có thể sử dụng các sản phẩm như Valora, Flora như thế. Còn nếu nhiều tiền nữa thì vào các dinh thự của Nam Long. Thì sau 30 năm thì cái sự tăng trưởng của các phân khúc này đang diễn ra như thế nào? Hiện nay thì trên cái phương diện ở Việt Nam nhé, Việt Nam mình có một cái khác với thế giới một điểm này. Chúng ta đang là một đất nước phát triển và trong quá trình đô thị hóa. Đô thị hóa Việt Nam hiện nay mà đang cố gắng để đạt được 40%. Thế giới thì nó đã phải 65 trở lên, các nước mà phát triển thì được 65, 70, 80% rồi. Do đó ở Việt Nam mình hình dung được là cái nhu cầu mà gọi là chúng ta đang là những nhu cầu rất là basic. Cơ bản thôi. Vẫn là cơ bản. Việt Nam chúng ta đang thành thật mà nói, quốc gia ta mặc dù là một gọi là chúng ta đang phát triển rất nhanh, nhưng mà chúng ta vẫn đang ở trong giai đoạn là phát triển đang rất là basic, tức là first home. Căn nhà đầu tiên. Thế giới thì nó đã đi đến căn nhà thứ hai, thứ ba, các kiểu mọi thứ. Thì chúng ta đang là căn nhà first home. Do đó cái mà demand thị trường cho cái affordable ở Việt Nam đang rất là tiềm năng. Chính vì thế mà phía đối tác Nhật Bản đồng hành với Nam Long 10 năm nay thì họ vẫn kiên định với là đầu tư tại Việt Nam là như thế. Còn như vậy thì nghĩa là gì? Dòng sản phẩm affordable đã, đang và vẫn là nhu cầu rất lớn tại Việt Nam. Tất nhiên song song đó thì là đã bắt đầu xuất hiện một cái thu nhập Việt Nam cũng là tăng trưởng rất nhanh.
Và tầng lớp nhà giàu Việt Nam, lớp trẻ Việt Nam, giàu Việt Nam học nước ngoài về, tất cả mọi thứ cũng rất nhanh. Do đó bạn phải đi song song với những sản phẩm đạt chuẩn quốc tế. Tức là bạn phải đi song song các sản phẩm quốc tế thông qua các cái quy hoạch, thông qua phát triển các cái sản phẩm về condominium hay là các cái compound, những cái dự án mà là rất là đặc biệt cho những giới nhà giàu. Thì cũng như những căn hộ đạt chuẩn quốc tế thì vẫn phải song song phát triển. Thì Nam Long phải đi song song cả hai hướng. Nam Long đi ra một cái hướng là Nam Long IC và Nam Long Land thì phát triển các township như là và phát triển các cái sản phẩm là từ hàng trung trở lên. Nhưng ngược lại Nam Long ADC thì là phát triển tập trung vào affordable housing. Đấy là cái song song hai sản phẩm như vậy. Chứ còn chúng tôi đánh giá cả hai cái thị trường đó vẫn đang rất nhiều cơ hội tại Việt Nam. Có cơ hội tăng trưởng rất cao. Cách đây gần 20 năm là Nam Long đã tích lũy quỹ đất rất lớn, những cái việc tích lũy mà đặt nền móng cho việc xây dựng những khu đô thị với quy mô hàng chục đến hàng trăm hecta tại Bình Chánh hay Cần Thơ hay là Long An. Anh có thể chia sẻ một chút về cái thời điểm trước đây khi mình đặt cái tầm nhìn, khi mình lựa chọn những cái địa điểm, vị trí để mà tích lũy đất đó, thì mình sẽ dựa trên những cái yếu tố gì và có một cái tầm nhìn như vậy? Thực ra để mà muốn phát triển các cái township hoặc là các cái sản phẩm thì đầu tiên thì là phải nhìn đến cái chỗ là các cái founder, là những người sáng lập. Thì Nam Long có một lợi thế là các nhà founder đều là những người chuyên môn cao. Họ là những người vừa có tâm huyết vừa chuyên môn cao. Cái thứ hai là chúng tôi lựa chọn các cái nhà tư vấn và các nhà cố vấn có năng lực, chuyên nghiệp. Sau đó để kế thừa, không phải là bây giờ mà kế thừa sau đến là cho đến bây giờ, để 20 năm sau thì chúng ta phải xây dựng cái đội ngũ là BOM, các nhà quản lý có năng lực. Còn khi mà đã có được đầy đủ yếu tố đó thì cái việc mà lựa chọn các cái gọi là vị trí hay là một cái vision cho Nam Long 5-10 năm thì chuyện đó là hiển nhiên nó có kết quả đấy. Thì nó là một cái sự tổ hợp mà bắt đầu từ các cái gọi tầm nhìn 3 năm, 10 năm và xa hơn. Từ đó mới biết rằng là để làm được điều đó thì ta phải, muốn phát triển township ta phải đi làm như thế nào, muốn phát triển nhà ở affordable ta phải làm như thế nào. Thì nó nằm trong các cái chuyên đề nghiên cứu như thế. Và lời giải của nó là bằng thực nghiệm. Sau đó qua thực nghiệm để mà nâng lên để trở thành là những cái tiêu chuẩn để mà phát triển. Trong những cái sự lựa chọn về vị trí cách đây rất lâu để có một cái tầm nhìn phát triển đó, thì có cái sự lựa chọn nào mà sau một thời gian dài thì anh nhận thấy là nó chưa đúng như ý mình mong muốn và nó có thể tạo nên những cái bài học cho mình về cái cách lựa chọn vị trí hay không? Đây là một câu hỏi mà thực ra thì không ai mà có thể là thành công được tất cả. Thực ra trong cái lượng thông tin rồi một số cái mà là coi như là xử lý các thông tin thì thực ra Nam Long cũng đã gặp rất nhiều vấn đề, chẳng hạn như là đầu tiên là trong cái vấn đề khi Nam Long phát triển ra thị trường Hà Nội thì chúng ta vẫn đang làm theo những cái mà là mang tính chất là phát triển theo một cách chuyên nghiệp, có thể tính toán được. Nhưng thị trường Việt Nam thì nó thật là một cái thị trường mà nó là một thị trường có thể nói rằng là nó không giống ai. Sau đó những cái dự báo mang tính chất khoa học đó nó vẫn có những khoảng sai sót rất lớn với thị trường Việt Nam. Sau đó những bài tính của chúng tôi ở thị trường phía Bắc là đã không thành công. Thì có thể là đó mình đã tính toán một cách là theo cái chuẩn quốc tế, nhưng mà chuẩn quốc tế thì chưa chắc là chuẩn của Việt Nam. Do đó là một bài học đầu tiên rằng là mình phải rất là địa phương hóa những cái tính toán của mình. Cái địa phương hóa ở đây thì cụ thể là địa phương hóa sẽ có những cái dựa trên những yếu tố gì của Việt Nam? Địa phương hóa thì bạn hình dung được cái đầu tiên đấy là khí hậu, đó là địa chất, là văn hóa, rồi các cái tín ngưỡng tôn giáo. Ngay trong cái quá trình làm mình cũng phải lường đến cái vấn đề là phong thủy của người Việt Nam, rồi là cái mà gọi là dân số người Việt Nam trẻ hay là già, một gia đình là bao nhiêu là người, nó khác với thế giới. Một gia đình ở Việt Nam ngày xưa là phải lên đến là 6-7 người,
từng bước nó giảm dần, bây giờ nó còn khoảng 3 người mấy chẳng hạn như thế. Thì đều là những bài học mà mình phải tính toán để mình là đưa ra cái giải pháp, là các cái thiết kế quy hoạch và cũng như công trình phù hợp. Gần 30 năm phát triển Nam Long thì có cái bài học gì mang lại cho anh mà anh cho là anh nghĩ là lẽ ra mình đã có thể làm tốt hơn, nhanh hơn và tốt hơn cho Nam Long, nói về câu chuyện công tác quy hoạch? Công tác quy hoạch thì nếu nhìn đến công tác quy hoạch thì thực ra mà nói là có thể trong cái quá trình làm mình còn thiếu một cái là mở rộng ra một tí nữa. Nam Long rất mạnh ở thành phố Hồ Chí Minh, nhưng chưa đủ thông tin và chưa có những quyết định mà coi như là ở những vùng phát triển mới như là Hà Nội, Hải Phòng. Tất nhiên về mặt gọi là nghiên cứu thì tụi tôi nghiên cứu tốt, nhưng mà cái gọi là execution để mà có thể có các quỹ đất để phát triển đấy thì nó đã chưa được như ý. Tất nhiên là còn nhiều yếu tố, thật ra là cái yếu tố vùng miền rồi là yếu tố của các chủ đất rồi cũng cái đấy là còn, tức là thực sự là nó còn, nếu mà công tác gọi là nghiên cứu kết hợp với execution để mà triển khai được các cái dự án thông qua việc mà M&A hay thông qua việc phát triển cái dự án và tốt hơn thì Nam Long có thể phát triển được nhiều hơn các dự án ở phía Bắc hơn. Trong quá trình mà đi tìm kiếm những cái quỹ đất để phát triển các dự án mới thì Nam Long gặp phải những cái thử thách gì lớn nhất? Phát triển quỹ đất mới thì cũng trở lại cái đề tài là coi như là công tác giải phóng mặt bằng, rồi công tác là đấu thầu dự án, đấu thầu chọn chủ đầu tư, coi như là M&A. Thì các cái việc đấy thì chúng ta đang, Nam Long cũng như các nhà phát triển khác thì đều gặp những cái khó khăn về, đầu tiên là công tác pháp lý. Thì nói chung trong thời gian vừa rồi thì cũng là hơi chậm thì dẫn đến trường hợp là mình muốn làm nhanh không nhanh được. Cái thứ hai là cái mà liên quan đến cái khi mà giá đất nó tăng rất nhanh, giá đất tại thị trường Việt Nam tăng rất nhanh, cần một cái lượng tài chính là khá lớn. Thì như vậy sắp xếp tài chính cho các cái dự án là cũng là một cái điểm khó khăn. Bởi vì bạn hình dung được là cái lãi suất Việt Nam tại thời điểm hiện nay thì được đánh giá là thấp nhất trong 20 năm. Nhưng mà ngược lại cũng phải, các nhà phát triển bây giờ cũng phải vay từ 8 cho đến 10% một năm. Còn có những lúc lên đến 20 mấy %. Sau đó là các cái nhà phát triển của Việt Nam thì cũng gặp khó khăn là vấn đề của cái dòng tiền cũng như là chi phí tài chính. Thì Nam Long đang tìm các cái giải pháp kết hợp với quốc tế để sử dụng được các cái nguồn vốn quốc tế để có một cái chi phí tài chính rẻ hơn. Thì đấy là những cái mà là cái bất cứ nhà phát triển bất động sản nào đều gặp phải. Còn về cái nhu cầu, cái khẩu vị của người mua nhà của Việt Nam sau nhiều năm qua thì hiện tại về cái tâm lý của họ về vị trí, về tiện ích, về những cái lợi ích mang lại từ sản phẩm nó đã thay đổi về cái khẩu vị như thế nào? Tôi nghĩ là nó thay đổi nhiều. Cách đây khoảng 20-30 năm thì thực ra người ta chỉ mua các cái dự án phân lô hộ lẻ. Nhưng đến bây giờ thì đã khác. Người ta không phải mua cái mảnh đất mà không có hạ tầng về kỹ thuật, không có hạ tầng về xã hội, không có các tiện ích đô thị. Nhu cầu hiện nay xã hội từng bước một người ta đã được coi như là thông qua các dự án thực sự trên thị trường, thông qua các dự án mà phát triển quốc tế tại Việt Nam, thông qua các cái việc là đi là tham quan quốc tế rồi đi du lịch quốc tế, thì cái người Việt Nam đã thay đổi nhiều. Và từng bước họ bắt đầu hướng đến các cái sản phẩm không chỉ là nhà ở, còn hướng đến cả một cái môi trường sống. Thì tôi cho rằng từng bước một đã được xác định điều đó. Đặc biệt là các cái dự án mà phát triển tốt, kể cả các cái hệ sinh thái thì được chào đón của thị trường tốt hơn. Và tôi nghĩ đấy là một dấu hiệu tốt cho cộng đồng và cho thị trường Việt Nam. Nhưng cụ thể thì họ sẽ trông đợi như thế nào từ một căn hộ, em nói ví dụ là căn hộ chung cư đầu tiên của họ đi. Ngày xưa thì người ta chỉ cần là có cái nhà để ở, ăn no mặc ấm cái đã, sau đó mới ăn ngon mặc đẹp. Thế thì ngày xưa là có cái nhà thôi. Nhưng đến bây giờ tôi muốn có một căn hộ mà lại phải cái tiện ích của một cái condominium. Có hồ bơi, có phòng gym, có là cà phê, rồi là các cái tiện ích khác, rồi có chỗ đậu xe hơi, tất cả mọi thứ.
Thế thì đấy là cái level 1. Còn bây giờ những cái ông mà đã từng sống ở những cái quốc tế nhiều hơn thì họ không những chỉ là cái tiện ích trong cái nhà mà họ còn cái tiện ích bên ngoài nhà. Thì những cái đô thị lớn như kiểu của Vin hay là của Nam Long hay là của các cái chủ đầu tư như kiểu của Keppel Land hay gì đấy thì nó có các tiện ích bên ngoài là gọi là public domain, tức là các tiện ích cho cộng đồng, từ là xe bus cho đến là trường học, bệnh viện, rồi là các cái cửa hàng tiện ích, thì nó là nâng cái cuộc sống đó lên. Thì tôi thấy rằng cả từng bước một người dân cũng đã được là các nhà phát triển biết được nhu cầu và đã đầu tư như thế, và người dân càng ngày càng được hưởng thụ những cái tiện ích như thế. Cách đây khoảng chừng 15 năm trước ở Hà Nội thì chỉ có cố đô thôi, Mỹ Đình còn chưa ai ra nữa. Để thành công trong việc xây dựng mô hình đô thị vệ tinh thì nó cần giải quyết những bài toán nào mang tính nút thắt căn bản? Tiền đâu để mà kết nối hạ tầng, tiền đâu để đầu tư các cái tiện ích của cấp đô thị, đó là bài toán thách thức. Tức là đô thị tích hợp như anh vừa nói là cụ thể được định nghĩa như thế nào, và đó sẽ là phải là một xu hướng bắt buộc phải đi theo không? Đô thị tích hợp thì thực ra nó cũng một lý thuyết của là đầu tiên thì nó là một cái đô thị theo các chuẩn của các cái quy hoạch đô thị. Tức là nó sẽ phải có khu dân cư, nó phải có các khu public domain, tức là các cái tiện ích đô thị. Nó phải có các cái gọi là hệ sinh thái trong đó, trường học, bệnh viện, y tế, rồi các cái tiện ích thương mại dịch vụ, các tiện ích để đảm bảo cho người ta sống coi như là đảm bảo sức khỏe, cũng như là vấn đề là các khu thể dục thể thao, công viên, cây xanh, tất cả những cái tiện ích đấy thì hồi tụ tất cả cái đấy là đô thị tích hợp. Còn các nhà phát triển đô thị tích hợp là nhà phải đủ tiền để hiện thực hóa cái đấy, chứ không phải chỉ xây khu nhà ở lên để bán còn các cái tiện ích kia chưa thực thi. Và hướng đi đô thị tích hợp sẽ là một hướng đi chiến lược của Nam Long. Là hướng đi chiến lược của Nam Long. Anh đánh giá thế nào về cái tiến trình mà gọi là giãn dân ra khỏi khu vực trung tâm? Cái việc mà dân bắt đầu quen với việc sống ở những cái vị trí ngoại ô, rìa thành phố, cái xu hướng này nó sẽ đang đi như thế nào? Thực sự thì thế này nó cũng là một cái quy luật tự nhiên thôi. Chúng ta phải chấp nhận quy luật tự nhiên. Tôi còn nhớ là chẳng hạn như Sài Gòn á, thì nó nếu nói thật ra Sài Gòn nó hơi khác Hà Nội một tí. Sài Gòn là nó đi vào cái hướng là thành phố kinh tế mở. Từ ngày xưa nó đã hội nhập quốc tế rồi. Cái thứ hai nữa là sau giải phóng thì cũng là người Việt Nam đi ra nước ngoài nhiều, định cư, Việt kiều các kiểu mọi thứ. Do cái giao lưu giữa cái thành phố Sài Gòn với lại cái cộng đồng Việt kiều cũng tạo cho họ có những cái mở. Họ không phải đóng gòn trong trong thành phố. Nếu ở một cái đô thị mới chẳng hạn như là ở quận 2, ở Thủ Thiêm hay là những vùng mà là quận 9 mà tốt hơn thì người ta sẵn sàng ra ngay. Ở Hà Nội thì khác. Tôi còn nhớ cách đây chắc khoảng chừng 15 năm trước thì chỉ có cố đô thôi, chỉ có nhà cổ thôi. Đi đâu phải quay về đó. Không ai đi ra, thậm chí là cái chỗ tôi nhớ là Mỹ Đình còn chưa ai ra được. Giờ khác rồi đúng không? Nhưng mà bây giờ khác rồi. Sau khi mà Mỹ Đình phát triển, rồi sau khi mà Vin phát triển là Đông Anh, rồi là bên Long Biên, rồi dự án của Eco Park tất cả phát triển. Nhưng mà bạn hình dung được tất cả những cái đấy nó có lẽ cũng chỉ 10-15 năm nay thôi. Chứ trước đó là không ai chịu ra hết cả. Thế thì thực sự ra khi người ta cảm nhận được, người ta sống ở đấy và cảm nhận được thì bắt đầu người ta có một sự lựa chọn. Và đã bắt đầu thay đổi rất lớn ở là Hà Nội nữa. Thì tôi nghĩ đấy là một cái tích cực cho thị trường. Thực sự để xây dựng một cái đô thị vệ tinh nó cũng chưa phải là có quá nhiều cái mô hình thành công tại Việt Nam. Thì theo anh Quang thì cái đô thị vệ tinh này để thành công trong việc xây dựng mô hình đô thị vệ tinh thì nó cần giải quyết những bài toán nào mang tính nút thắt căn bản? Về cái đô thị vệ tinh thì đấy là thế giới nó đã đi rất xa rồi. Nó là để mà muốn có cây xanh, muốn có là các cái tiện ích đô thị và đa cực thì nó phải phát triển các đô thị vệ tinh. Còn nếu mà phát triển theo vết trầu loang thì nó sẽ bế tắc hoàn toàn. Ta sẽ không có những cái không gian cây xanh, không có những không gian các cái tiện ích văn hóa cũng như là các cái tiện ích khác.
Thế thì đô thị vệ tinh là một cái gọi là một xu hướng của thế giới và nó đã thành công. Thế thì về Việt Nam mình hiện nay thì để muốn phát triển các đô thị vệ tinh thì nó lại trở lại cái đề tài là bắt đầu từ quy hoạch. Cái khó nó là vẽ thì có thể vẽ được, nhưng mà phải khả thi, tức là tiền đâu để mà kết nối hạ tầng, tiền đâu để đầu tư các cái tiện ích của cấp đô thị. Đó là bài toán thách thức. Bởi vì khi mà anh phát triển một đô thị vệ tinh thì nó phải tốt hơn trong cái đô thị hiện hữu thì người ta mới ra. Còn nếu mà anh không, lý do gì anh đi ra ngoài? Điều kiện tiên quyết đó là cái kết nối giao thông. Kết nối giao thông, kết nối các tiện ích như là hệ sinh thái, trường học, bệnh viện, rồi chợ búa, rồi là các cái là công trình như hệ thống xe bus, hệ thống và là thế giới nên phải đi đến metro, đến tram, rồi là các hệ thống cao tốc, highway, và những cái thế giới thì tất nhiên hiện nay chúng ta hình dung được là các nước phát triển thì họ lại phải là chính phủ phải đầu tư những cái như là sân vận động nha, những cái mà doanh nghiệp không làm được, gọi là cái tiện ích chung đó hả? Những tiện ích lớn ấy, public domain ấy. Public domain, tức là những tiện ích lớn công cộng lớn như là sân vận động, nhà hát, rồi tất cả công viên lớn, đại công viên thì phải là nhà nước làm. Còn bây giờ thì tất nhiên là hiện nay thì ở Việt Nam thì tất nhiên là nhà nước làm đến mức độ trên các khả năng của nhà nước. Còn nữa thì các doanh nghiệp phải tự làm trong cái khả năng tài chính trong cái đô thị của mình. Tất nhiên là nếu trong đô thị mình vẽ có mà mình chưa làm thì đấy là năng lực tài chính và năng lực phát triển. Còn trong quy hoạch thì nhà nước đã bắt buộc phải có rồi. Còn bây giờ là phải hiện thực hóa các tiện ích đấy thôi. Hiện thực hóa được tất cả cái đấy thì nó trở thành đô thị tích hợp. Bởi vì quy hoạch nó bắt buộc phải có những cái tiện ích đấy. Nếu mà nhà nước có thể đầu tư những cái như nó là public domain một cách tốt hơn thì cũng là cái tiền đề để những đô thị vệ tinh phát triển tốt hơn. Chính xác. Thực ra trên thế giới khi nó phát triển một cái vùng, nó gọi là vùng phát triển. Ví dụ như là Melbourne nó đã mở ra một cái khu là mấy chục ngàn hecta. Thì việc đầu tiên chính phủ sẽ quy hoạch, sau đó sẽ đầu tư các cái con đường mà là các cái hệ thống transportation, train hay là metro để kết nối đó. Các hệ thống cảng, rồi hệ thống trường học, bệnh viện. Sau đó các cái lô đất còn lại thì các nhà phát triển sẽ phát triển trên các lô đất còn lại. Thì như vậy nó sẽ đồng bộ hơn và có được tổng thể hơn. Dựa trên cái xương sống về các công trình công cộng và quy hoạch của nhà nước đã vẽ ra trước, trên đó thì các đô thị vệ tinh của các nhà phát triển bất động sản nhà nước sẽ phân công, là trong quy hoạch đó nó đã phân công để mà là hiện thực hóa. Yeah. Nhà nước làm gì, doanh nghiệp làm gì, và doanh nghiệp phải đóng bao nhiêu tiền để nhà nước phát triển những cái tiện ích công cộng đấy. Nhưng có phải là mình cũng đang thiếu những cái nhà phát triển các dịch vụ dành riêng cho các khu đô thị không? Chính xác. Thực ra thì mà nói rằng là Việt Nam chúng ta nói thẳng luôn là các cái phát triển về bất động sản chúng ta mới bắt đầu thôi. Yeah. Chúng ta mới bắt đầu. Nam Long cũng là một những công ty tiên phong. Khi nước ngoài sang Việt Nam thì thực ra nó muốn làm được nhanh hơn, nhiều hơn. Ở nước ngoài nó làm nhanh hơn, nhiều hơn là vì nó có rất nhiều các cái đơn vị tư vấn, đơn vị dịch vụ, đơn vị đầu tư. Nói bệnh viện là nó sẽ có bệnh viện khác nhảy vào làm liền. Nói về coi như là mall là có chuyên môn nó nhào vào làm liền. Còn ở Việt Nam thì nó đang còn thiếu những cái gọi là các nhà đầu tư cũng như các cái dịch vụ chuỗi mà cung ứng đó để rút ngắn được cái thời gian đầu tư. Thế nhà phát triển xây lên một khu đô thị nhưng lại thiếu một cái hệ thống các dịch vụ trong đó. Nếu Việt Nam mình có thêm cái nhà phát triển theo hướng đó thì các đô thị nó sẽ đầy đủ các tiện ích hơn. Tức là nó có những nhà phát triển chẳng hạn như ông phát triển township thì ông là township development. Ông phát triển nhà ở thì ông sẽ là residential development. Còn ngược ông phát triển các bất động sản thương mại thì commercial development. Tức là mỗi thứ đó ở trên thị trường, ở trên thế giới nó đều là phải rất chuyên nghiệp. Cái thứ hai, ông phát triển là trường học là có hệ thống trường học, ông phát triển y tế là có trường tâm thương mại, shopping. Ở đâu nào trung tâm là mall là có hệ thống mall. Aeon là nó làm bất cứ chỗ nào ở nước Nhật, metro hay là Costco các kiểu mọi thứ thì nó đều phát triển dạng như thế. Có dịch vụ sẵn thì mình phát triển nhanh hơn. Mình đang thiếu những nhà phát triển chuyên nghiệp như vậy. Vậy thì nếu mà nhìn dự đoán, dự phóng về tương lai một chút từ 2025 trở đi, tầm nhìn 10 năm, 20 năm về quy hoạch đô thị đi, thì anh Quang có một cái góc nhìn như thế nào không?
về những cái phát triển trong cái đường hướng sắp tới? Tôi nhìn thấy tức là đầu tiên là nhìn từ phía mà ý chí của chính phủ. Thì tôi thấy rằng chính phủ rất quyết tâm cho công tác quy hoạch. Thế thì thực ra thì ở Việt Nam các cái thành phố mà quy hoạch tương đối tốt là như là Cần Thơ, như là Bà Rịa Vũng Tàu và một số thành phố mới như Thủ Thiêm thì cũng là một cái quy hoạch tốt. Công tác quy hoạch và công tác lên kế hoạch để phát triển hiện thực hóa nó được. Thì Việt Nam trong tương lai cũng là một cái có thể yên tâm, tức là chúng ta sẽ có những đô thị đáng sống. Có đô thị đáng sống. Và tôi vẫn đang nhìn tích cực trong cái vấn đề mà coi như chính phủ cũng như là các doanh nghiệp để phát triển các cái quy hoạch cũng như là phát triển các khu đô thị mới cũng như các cái đô thị vệ tinh. Còn tất nhiên phải cần có thời gian và cũng lại trở lại vấn đề là phải xây dựng công thức làm sao có thể huy động vốn và tài chính để hiện thực hóa được những việc đấy. Anh hình dung một cái diện mạo đô thị của Việt Nam trong 10-20 năm tới, tức là mình sẽ bắt đầu có rất nhiều các khu đô thị vệ tinh hay là như thế nào? Tôi nghĩ hiện nay anh hình dung được cái này thôi, tức là tôi là nghề quy hoạch. Thì thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, chẳng hạn thành phố Hồ Chí Minh hồi xưa là có 7 cái Satellite City. Bây giờ thì hình như là 14 cái này, 14 cái này. Thế thì về mặt quy hoạch ấy, thì nó là đã đi bước tiên phong. Nền tảng đầu tiên là phải quy hoạch. Còn sau đó chỉ còn lại là bước hiện thực hóa được quy hoạch đấy. Thì tôi nghĩ rằng trong vòng 15-20 năm sau và với những quy hoạch đang thực thi thì tôi hy vọng rằng chúng ta sẽ có những cái rất nhiều thành phố đáng sống. Rất nhiều thành phố. Cái thứ hai là tôi cũng đang nhìn thấy ở các cái, nếu nhà nước mà có xây dựng có cái gọi là chính sách tốt thì sẽ rất có nhiều các cái developer phát triển các cái khu đô thị tích hợp xứng tầm quốc tế. Thì đấy cũng là một cái tích cực cho tương lai. Đầu tiên là tốt cho cộng đồng Việt Nam, cho cư dân, cho những người dân Việt Nam. Để anh Quang có nói về cái bức tranh quy hoạch chung của chính phủ về tổng thể, thì cho 10-20 năm tới để cho cái công tác phát triển của Nam Long được tốt hơn thì anh trông đợi gì từ cái việc quy hoạch tổng thể của nhà nước? Đấy, cái này tôi cũng đã chia sẻ đấy, tức là các cái quy hoạch của, thứ nhất đó là cái công tác thiết kế quy hoạch. Thiết kế quy hoạch của ta thì phải đảm bảo là khoa học, chuyên nghiệp và hướng đến hạnh phúc của cộng đồng, của cư dân. Còn cái mà để mà gọi là quan trọng hơn là xây dựng được các cái hành lang, xây dựng được cái cách thức để mà sử dụng cái nguồn vốn xã hội để hiện thực hóa được các quy hoạch đấy. Thông qua các cái chủ đầu tư, thông qua các cái nhà phát triển, thông qua các cái người dân để biến các kế hoạch đó trở thành hiện thực. Không chỉ dừng lại là bản vẽ mà phải hình dung được để làm được điều đó phải làm như thế nào. Có giải pháp để tài chính, những giải pháp để gọi được các nhà đầu tư vào. Thì đấy là cái mà tôi kỳ vọng được điều đấy, hy vọng được như thế. Cảm ơn anh Quang rất nhiều về chia sẻ của tập ngày hôm nay liên quan tới một cái bức tranh về quy hoạch dựa trên cái góc nhìn và trải nghiệm của anh Quang. Chúng ta sẽ tiếp tục cuộc trò chuyện này với câu chuyện đi sâu vào việc xây dựng một đô thị tích hợp cũng như mang lại một cái môi trường sống bền vững cho người Việt Nam. Cảm ơn anh Quang rất nhiều. Các bạn vừa theo dõi phần chia sẻ của anh Nguyễn Xuân Quang, là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm nhà sáng lập của tập đoàn Nam Long. Trong tập ngày hôm nay thì chúng ta vừa đi qua một cái góc nhìn về quy hoạch đô thị và những cái bài toán đặt ra cho các nhà phát triển bất động sản như Nam Long. Chúng tôi sẽ còn quay trở lại với một tập tiếp theo trên chuỗi series này để chúng ta đi sâu vào câu chuyện của xây dựng đô thị tích hợp thông qua những bài học và kinh nghiệm của tập đoàn Nam Long. Các bạn có thể nghe lại cuộc trò chuyện này bất kỳ lúc nào bằng cách là bấm theo dõi chúng tôi trên các nền tảng podcast như là Spotify hay là Apple Podcast. Các bạn có thể tìm kiếm từ khóa là Business Insights và bấm theo dõi chúng tôi cũng như là subscribe, đăng ký theo dõi trên kênh YouTube Vietsuccess để xem video của đoạn phỏng vấn này cũng như là các tập khác của chuỗi mini series lãnh đạo kiến tạo
trên podcast Business Insights của Vietsuccess. Và trong cái phần mô tả của video thì chúng tôi cũng để 2 cái đường link để mọi người tham gia vào nhóm group chat trao đổi cùng với các khán giả của kênh, cũng như là nhận bản tin hàng tuần từ Vietsuccess với những cái nội dung chắt lọc và những thông tin nổi bật mà chúng tôi cập nhật cho quý vị khán giả. Một lần nữa xin cảm ơn mọi người đã lắng nghe cuộc trò chuyện ngày hôm nay, và xin hẹn gặp lại các bạn trong các tập lần sau.